Xin chào tất cả các bạn đến với kênh RoboHub. Hôm nay chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách tải thêm các mẫu thiết kế robot về điện thoại hoặc máy tính bảng để các bạn có thể tự lắp những mẫu này ở nhà. Để có thể sử dụng các mẫu thiết kế này, chúng ta cần phải có hai ứng dụng. Ứng dụng đầu tiên là Google Drive, dùng để tải các mẫu thiết kế về, và ứng dụng R-Design của Robotics để mở và xem các mẫu thiết kế này. Để tải Google Drive thì chúng ta làm như sau. Đối với các thiết bị chạy hệ điều hành iOS thì chúng ta vào App Store, và với các thiết bị chạy hệ điều hành Android thì chúng ta vào Play Store. Tiếp theo, chúng ta sẽ tìm kiếm phần mềm theo từ khóa Drive và tải ứng dụng xuống. Để tải ứng dụng R-Design thì chúng ta sẽ tìm kiếm theo từ khóa Robotics. Kéo xuống dưới, các bạn sẽ thấy phần mềm R-Design đây. Và chúng ta cùng tải ứng dụng. Hai ứng dụng Google Drive và R-Design sẽ chỉ cần phải tải về máy một lần thôi. Như vậy là chúng mình đã chuẩn bị đầy đủ. Và bây giờ hãy cùng bắt đầu nào. Đầu tiên chúng ta hãy vào Facebook và tìm đến fanpage của RoboHub. Như các bạn có thể thấy, RoboHub đã chia sẻ rất nhiều những mẫu robot. Ví dụ ở đây chúng ta có mẫu về robot con trâu và có sẵn một đường link ở dưới để có thể tải file thiết kế về. Đối với các thiết bị sử dụng hệ điều hành iOS, các bạn hãy ấn vào đường link, nhưng đừng ấn tải về ngay vội nhé. Các bạn hãy ấn vào dấu 3 chấm ở phía trên bên phải. Sau đó hãy chọn mở bằng Safari. Có thể các bạn sẽ cần phải đăng nhập lần đầu tiên để có thể mở ứng dụng Google Drive. Sau đó ứng dụng Google Drive sẽ tự động mở ra và các bạn có thể tải file này về. Ấn tiếp vào dấu 3 chấm ở góc trên bên phải. Sau đó các bạn chọn mở trong, Open in. Sau đó các bạn sẽ tìm ứng dụng R-Design. Có thể sẽ không thấy ngay đâu, các bạn hãy kéo sang ngang, chọn dấu 3 chấm, kéo xuống dưới và chọn phần mềm R-Design. Phần mềm sẽ tự động mở. Sau đấy hãy ấn vào dấu hiệu thư mục ở góc trên bên phải. Khi mở ra, các bạn sẽ thấy file thiết kế của các bạn vừa được tải về. Ở đây là mẫu 600 Buffalo. Hãy chọn và ấn dấu tròn. Mẫu thiết kế sẽ hiện ra và các bạn có thể bắt đầu. Tương tự như hệ điều hành iOS, với Android, các bạn hãy ấn vào đường link, ấn vào dấu 3 chấm ở phía trên bên phải. Sau đấy chọn bằng mở bằng và hãy chọn Google Drive. Đừng quên đăng nhập nhé. Phần mềm Google Drive sẽ tự động mở. Các bạn sẽ chọn tiếp dấu 3 chấm ở phía trên bên phải. Sau đấy chọn tải về. Mẫu thiết kế sẽ được tải về điện thoại của các bạn. Bây giờ hãy cùng chuyển sang phần mềm R-Design. Mở phần mềm R-Design và chọn dấu thư mục ở góc trên bên phải. Chúng ta đang ở trong thư mục của phần mềm R-Design. Ấn tiếp vào dấu 3 chấm. Sau đó sẽ chọn thư mục Download. Ở đây thư mục này sẽ bao gồm tất cả các file các bạn tải về điện thoại. Hãy chọn mẫu 600 Buffalo là mẫu thiết kế robot các bạn vừa tải về. Ấn dấu tròn, mẫu thiết kế sẽ được hiện lên và các bạn có thể bắt đầu. Như vậy là chúng mình đã hoàn thành xong các bước để có thể tải và mở một file thiết kế mẫu robot về rồi. Không đến nỗi quá phức tạp đúng không? Tải nhiều rồi các bạn sẽ quen ngay mà. Như vậy mình nhắc lại nhé, 3 bước đơn giản. Bước đầu tiên, lên fanpage của RoboHub Việt Nam để lấy những mẫu thiết kế mới nhất. Bước thứ hai, tải những mẫu thiết kế này về điện thoại. Bước thứ ba, sử dụng phần mềm R-Design để mở và có thể bắt đầu lắp ráp. Còn bây giờ, have fun!